tận với những vẻ đẹp hoang sơ kỳ bí. Công viên đá Ninh Thuận có những khối đá với hình thù kỳ lạ. Hang Rái, những bãi san hô hóa thạch hàng triệu năm. Xin chào quý vị khán giả, hiện tại thì BT Ngọc Diệp đang có mặt tại Vịnh Vĩnh Hy và người đồng hành với BT Ngọc Diệp ngày hôm nay là anh Quân. Rồi, xin chào Ngọc Diệp và chào quý vị khán giả. Hôm nay rất là chào mừng Ngọc Diệp chúng ta đã đến với Vịnh Hy. Dạ. Anh Quân, lần đầu tiên BT Ngọc Diệp đến đây thì ở đây không biết là có những trải nghiệm thú vị không anh ha? Đến với Vịnh Vĩnh Hy thì chúng ta có rất là nhiều trải nghiệm thú vị tại vịnh. Và đặc trưng của vịnh là hôm nay mình sẽ cho Ngọc Diệp trải nghiệm đó là chúng ta sẽ đi tàu đáy kính. Vĩnh Hy là vịnh nằm ở phía đông bắc của tỉnh Bình Thuận, cách thành phố Phan Rang khoảng 40 km. Vịnh Vĩnh Hy là một trong 4 vùng vịnh đẹp nhất Việt Nam, giữ được vẻ hoang sơ, thiên nhiên hùng vĩ, được bao bọc bởi một mặt là biển, ba mặt là núi rừng. Nhìn từ trên cao, Vĩnh Hy như một bức tranh thủy mặc nổi bật với màu xanh của núi rừng và màu xanh của biển cả. Đây là cái đặc trưng của Vịnh Vĩnh Hy mà đang cho Ngọc Diệp chúng ta trải nghiệm. Và bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu chúng ta di chuyển để chúng ta đi tham quan vịnh, ngắm cảnh vịnh và cũng như là chúng ta sẽ ngắm san hô qua kính của tàu. Dạ. Anh Quân, để mình được ngắm san hô thì phải đi xa bờ bao nhiêu thì mình mới được ngắm anh? Đối với cái chương trình mà chúng ta đi tàu đáy kính để chúng ta ngắm san hô qua kính của tàu thì thời gian tàu chạy trong một tour như vậy là nó mất khoảng từ 30 đến 40 phút. Thì 5 phút chạy tàu chúng ta sẽ tới được cái rạn san hô để chúng ta ngắm san hô. Thì cái rạn san hô thì mực nước đó nước rất là nông, và san hô đây là quật san hô gần bờ thì nó cách mặt kính tàu khoảng 1 đến 2 mét thôi, chúng ta thấy rất là rõ. Dạ. Nhưng mà theo em thấy cái kính này em nghĩ là chắc nó khó coi lắm anh hả? Không đâu bạn, bởi vì trong quá trình tàu chạy thì tàu sẽ chạy qua những cái luồng nước ở đây á, thì cái mức độ nước sâu của nó từ 5 đến 10 mét thì chúng ta không thể chúng ta thấy được. Còn ở rạn san hô thì nó rất là gần với mặt kính luôn. Và tiếp tục ra tới đây chúng ta mời Ngọc Diệp chúng ta nhìn về hướng bên tay trái của bên trái của mạn tàu. Thì đây là khu vực cửa biển ở Vịnh Vĩnh Hy và bao quanh Vịnh Vĩnh Hy là ba mặt là núi, nên ở đây chúng ta thấy rất là ít sóng và ít gió là như vậy. Và đặc biệt ở cửa biển của Vịnh Vĩnh Hy chúng ta có một cái mũi Tây Sa hay còn có tên là mũi cá heo. Rồi các Ngọc Diệp chúng ta nhìn thẳng ra kia, đây là khu vực rất giống như một con cá heo đang nằm đưa cái mỏ thật là dài ra. Đây là một cái mũi chắn sóng chắn gió bảo vệ của cả vịnh luôn. Wow. Rồi. Đẹp quá anh hả? Đúng rồi, rất giống như một cái heo.
ta tiếp tục nhìn vào hướng mắt của chúng ta nha. Ở bên đây là khu vực bãi tắm Bà Điên của Vịnh Vĩnh Hy. Bà Điên. Đúng rồi, bãi biển đẹp nhất của Vịnh Vĩnh Hy. Ủa anh, em thấy một bãi biển đẹp như vậy mà tại sao lại đặt tên là Bà Điên vậy anh? Bãi tắm Bà Điên có tên là bởi vì ngày xưa có một người phụ nữ điên và bị chết ở đây, nhưng mà người dân đặt theo cái tên của bà thôi. Còn bãi tắm rất là đẹp. Mọi người điên tới đây điên bởi vì vẻ đẹp của nó thôi. À dạ, em hiểu rồi. Vịnh Vĩnh Hy bao quanh ba mặt là núi, thì Vịnh Vĩnh Hy nằm trong quần thể của vườn quốc gia núi Chúa. Tháng 4 vừa rồi thì vườn quốc gia núi Chúa đạt công nhận là khu dự trữ sinh quyển thế giới. Và ở trên vườn quốc gia núi Chúa thì chúng ta sẽ đặc trưng là khí hậu khô hạn và nắng. Thì Ngọc Diệp chúng ta để ý là xung quanh là núi nhưng mà cây rất là thấp. Và đá ở đây thì Ngọc Diệp thấy, chúng ta thấy đá đây là đá Paris thì nó sẽ bị bóc vỏ từng năm và nó bị mòn từng lớp. Ngọc Diệp chúng ta thấy đá nó bị mòn từng lớp đi. Ra đây Ngọc Diệp chúng ta thấy những cái hang động ở đây không? Và Ngọc Diệp có để ý thấy con gì đang bay ra bay vô đó không? Một con chim. Đúng rồi, đây là một loài chim rất là có giá trị kinh tế rất là cao và rất là quý hiếm, đó là chim yến. Và đây là hai cái hang yến ở Vịnh Vĩnh Hy. Và hiện tại hai hang yến này đang bảo tồn và không khai thác. Ồ, vậy là hai cái hang to như thế này là yến nó sống ở bên trong đó hả? Đúng rồi, yến nó sinh sống ở trên bên trong. Nếu mà có dịp mà chúng ta đi từ đây ra tới khu vực đảo Bình Hưng của tỉnh Khánh Hòa thì chúng ta sẽ đi ra một đoạn có tên là Long Đoi Đá Vách, là những cái vách núi dựng đứng như thế này. Nó có tên là Long Đoi là bởi vì vào những cái tháng 11, 12 thì ở đó sóng nó cuộn trào nó rất là cao, từ 5 đến 10 mét. Nó rất giống như một con rồng đói nên người ta gọi là Long Đoi. Và ở trên đó thì hiện tại công ty Sanet của Khánh Hòa đang thuê nguyên cái đoạn đó luôn để khai thác chim yến. Và từ đây ra tới Khánh Hòa thì chim yến rất là nhiều. Vịnh Vĩnh Hy được ví như địa Trung Hải của Việt Nam, bao bọc bởi vườn quốc gia núi Chúa. Đến thời điểm hiện tại vẫn giữ được vẻ đẹp hoang sơ, mộc mạc do chịu ít tác động từ con người. Nơi này bảo tồn được nhiều loài động thực vật quý hiếm. Theo em được biết đó thì là Vịnh Vĩnh Hy có thuộc vườn quốc gia núi Chúa, thì không biết là cái tên núi Chúa này là bắt nguồn từ đâu và có từ đâu anh ha? Đa số du khách khi tới đây đều nghe tới vườn quốc gia núi Chúa và không biết là cái từ Chúa là Chúa gì. Và Vịnh Vĩnh Hy nằm trong quần thể của vườn quốc gia núi Chúa, và vườn quốc gia núi Chúa có tên là từ cái ngọn núi Chúa. Cái ngọn núi Chúa nó cao 1039 m so với mặt nước biển. Và ở đây có một tộc người anh em với mình, đó là tộc người Đất Lây, họ sinh sống ở đây. Và đối với họ, những cái gì mà cao lớn nhất thì họ gọi là Chúa. Và cái ngọn núi đó nó cao nhất nên họ gọi là núi Chúa. Và vườn quốc gia núi Chúa là có tên từ đó. Dạ. Rồi, hồi nãy Ngọc Diệp hỏi Vân đó là chúng ta đi tàu đi kính mà chúng ta không thấy gì. Thì bây giờ bắt đầu chúng ta sẽ thấy gì ở đây. Thôi, từ từ tàu sẽ gần vô chúng ta sẽ thấy đó rồi. Bắt đầu thấy chân gà ngâm xả tắc với lại chân gà chiên nước mắm rồi đó. Ui, hay quá vậy anh. Là lúc đầu em nghĩ là cái kính này là kiểu nước biển nó cứ chạy xuôi đúng rồi, che hết làm sao mà thấy được. Bởi là không ngờ nó thấy được anh ha. Đúng rồi, khi mà tàu chúng ta gần lại và cái khoảng cách của tàu với lại cái san hô á nó rất là gần,
Ở trên Vịnh Vĩnh Hy, theo công bố của Viện Hải Dương học Nha Trang thì ở trên Vịnh Vĩnh Hy có 350 lò san hô, trong đó sẽ có 6 lò san hô thân mềm và còn lại là san hô thân cứng. Và ở đây đặc trưng chúng ta sẽ thấy những cái vùng san hô trong vùng nước nông như thế này á, thì chúng ta sẽ không có thấy màu nhiều, bởi vì ánh nắng mặt trời nó chiếu thẳng trực tiếp vào san hô nên cái san hô nó bị phai màu đi rất là nhiều. San hô là một loài động vật, nó lọc nước biển để nó sống và nó tạo lên cái môi trường sống cho các loài khác ở vùng nước nông như thế này. Và san hô là một loài động vật mà nó hiện thị mức độ ô nhiễm của vùng nước đó, bởi vì nó lọc nước để nó tạo lên môi trường sống khác mà nó lọc không được, nó chết thì cái nước ở đó rất là ô nhiễm. Và san hô của là một cái lá chắn sống ngầm ở dưới đáy đại dương, bởi vì chúng ta đều biết đó là chúng ta có sống ở trên mặt nước và chúng ta cũng có sống ở dưới đáy đại dương. Ở trên Vịnh Vĩnh Hy thì hiện tại mỗi du khách sẽ đi tới tàu đáy kính sẽ đóng 20.000 tiền phí bảo tồn vịnh. Đây là một cái quỹ để cho vườn quốc gia núi Chú để bảo vệ cũng như cải tạo lại cái rạn san hô chúng ta đang bảo tồn ở đây. Dạ. Thường á mà mình muốn ngắm san hô mà nó đẹp nhất á thì mình nên đi vào mùa nào anh ha? Đầu tiên là chúng ta đi vào những tháng từ tháng 1 tới tháng 5 là bắt đầu hè. Thì những cái tháng đó thì chúng ta đang còn của gió Bắc thì chúng ta đi vào buổi sáng hay buổi chiều nó vẫn đều đẹp hết. Nhưng mà tới từ tháng 5 tới hết tháng 5 tới hết tháng 10, 11 đó là mùa gió Nam thì chúng ta đi Vĩnh Hy để chúng ta cảm nhận được hết vẻ đẹp, chúng ta ngắm được san hô thì chúng ta nên đi vào buổi sáng. Từ tháng 10 đến tháng 12 thì hầu như là về mùa đông. Và đặc trưng ở Vịnh Vĩnh Hy là ba mặt là núi. Và khi chúng ta ra khỏi cửa vịnh thì cũng có một cái dãy núi của Long Đo đã vách chặn luôn, nên đi vào mùa đông thì lúc nào biển nó cũng đẹp. Wow, ở đây mình nhìn rõ san hô luôn nè anh. Ý, có thấy con cá kìa. Đúng rồi. Hiện tại chúng ta không có ngắm cá nhiều được là bởi vì tàu chúng ta đang chạy và động cơ và cánh quạt ở dưới nó quay rất là mạnh và cá nó rất là sợ. Khi mà chúng ta đứng hẳn lại thì lúc đó chúng ta sẽ thấy cá rất là nhiều. Anh Quân, ngắm san hô gần bờ vậy nó không có nhiều màu sắc. Em muốn ngắm san hô mà nó có thật là nhiều màu sắc thì phải làm cách nào hả anh Quân? Đa số du khách khi tới đây khi đã nhìn qua kính của tàu rồi thì muốn cho mình có một cảm giác tự nhiên nhất và muốn hòa mình với thiên nhiên thì bên anh có cung cấp dịch vụ đó là chúng ta sẽ đi lặn ngắm san hô. Và chúng ta lặn theo kiểu snorkeling. Ở đây chúng ta chỉ có bơi những cái rạn san hô và chúng ta sẽ tận hưởng được cái làn nước mát trong xanh của biển Vịnh Hy và chúng ta ngắm trực tiếp san hô và lớp kính khi mà chúng ta bơi xuống phía dưới. Quá tuyệt vời luôn, vậy thì anh dẫn em đi ha. Rồi bây giờ anh sẽ đưa Ngọc Diệp, chúng ta sẽ bắt đầu chúng ta di chuyển ra khu vực lặn ngắm san hô để chúng ta trải nghiệm dịch vụ này. Vịnh Vĩnh Hy sở hữu những rạn san hô đẹp kỳ ảo. Chỉ cần bơi nổi lên trên mặt biển, cúi mặt xuống là đã có thể ngắm san hô, chứ không cần lặn xuống vì khoảng cách từ mặt nước tới san hô rất gần. Sau khi ngắm san hô, du khách có thể thỏa sức ngâm mình, bơi lội trong làn nước trong xanh màu ngọc bích, thả hồn vào khoảng không gian yên bình, tĩnh lặng. Chỉ có tiếng sóng biển vỗ rì rào, cảm giác thực sự thư thái và bình yên. Sau khi khám phá thế giới đầy màu sắc dưới biển, thì tiếp theo sẽ là lúc du khách có thể thưởng thức những món hải sản tươi sống, thơm ngon của vùng biển Vĩnh Hy. Wow. Rồi sau khi chúng ta trải nghiệm tàu đáy kính và lặn ngắm san hô rồi thì bây giờ chúng ta tiếp tục thưởng thức hải sản trên bè nổi của Vĩnh Hy Discovery. Đầu tiên là chúng ta sang con xà dương này trước. Dương. Đúng rồi, nó sẽ có hai cái ngòi nó thẳng lên trên đó. Mời việc chúng ta thưởng thức thử cái độ ngọt của hải sản ở vùng biển có độ mặn cao nhất của cả nước. Rất là dai và giòn luôn anh.
Đúng rồi, bởi vì cái độ pH của cái nước biển ở đây nó cao nên những cái con sò hay những con ốc qua đây thì nó rất là đặc biệt về cái vị ngọt với là độ dai của nó. Rồi tiếp theo đặc trưng của vùng này đó là Ngọc Diệp thấy giống cái gì không? Giống cái nón. Đúng rồi, giống nón lá của người Việt Nam mình đúng không? Rồi, còn có một cái tên khác rất là mỹ miều, đó là ốc vú nè. Ốc gì anh? Vú nè. Ồ, vú nè. Rồi, mời Ngọc Diệp nha. Vậy ngon mà em nó không nên lời luôn á anh. Giòn, ngọt và dai. Chính xác. Ủa, vậy ốc này ốc gì anh hả? Rồi, cái con ốc này á, một số vùng á thì có tên là con ốc dỗ. Bởi vì khi mà mình đã luộc nó qua rồi á thì mình dỗ như thế này thì nó sẽ bay cái mày của nó ra và bên trong nó sẽ ló ra cái thịt. Nhưng mà ở đây thì vùng ở Vịnh Vĩnh Hy thì gọi đây là ốc mặt trăng. Ốc mặt trăng. Đúng rồi. Ngọc Diệp biết tại sao nó có tên là ốc mặt trăng không? Dạ không. Để em cho Ngọc Diệp xem cái này nha. Rồi, khi mà chúng ta chưa vỗ ra thì nó sẽ như thế này. Đấy, cái mày của nó rất giống như một cái mặt trăng ở trên luôn. Mời Ngọc Diệp thưởng thức thử con ốc này. Ngồi trên đây thì mình sẽ cảm nhận được cái gió biển và một chút bồng bềnh của cái bè nổi. Dạ. Nó hơi lăn lăn. Nhưng mà em cảm thấy ăn hải sản thì phải ăn trên biển như vậy và phải ăn trên bè gì nó sẽ ngon Đúng hơn rồi. rất là nhiều. Đúng rồi. Có một cảm giác rất là khác biệt. Dạ chính xác. Chúng ta vừa mới kết thúc một chương trình, chúng ta vừa đi tàu đế kính, vừa là ngắm san hô và thưởng thức hải sản trên nhà bè nổi. Và tiếp theo chúng ta sẽ di chuyển vào trong lại khu vực đất liền. Dạ. Có chút tiếc nuối. Sau một ngày ở đây thì Ngọc Diệp chúng ta cảm nhận được như thế nào? Sau một ngày trải nghiệm ở Vĩnh Hy thì có biển xanh, cảnh đẹp, hải sản tươi sống và chắc chắn câu chốt của em là sẽ quay lại Vĩnh Hy nhiều lần nữa. Rồi, và câu chốt của anh cho ngày hôm nay đó là anh sẽ luôn chờ đón ở đây để Ngọc Diệp quay lại. Wow, em cảm ơn anh Quân rất là nhiều. Và cảm ơn quý vị khán giả đã theo dõi chương trình Vi Vu Việt Nam. Chúng ta sẽ gặp lại ở những số tiếp theo nhé.